Exynos 10 Plus xanh Aura, dấu ấn mùa lễ hội. Thưa quý vị, Quang Bình 6 tuổi đến từ Vĩnh Phúc. Hình như chúng ta gặp nhau rồi phải không nhỉ? Dạ đúng mà, còn gì nữa chú không nhớ à? Nhớ gì nhỉ? Ta gặp nhau ở đâu nhỉ? Nhanh như chớp nhí. À thế à? Thế em chớp nhí là được mấy câu nhỉ? 7 câu ạ. 7 câu. Thế 10 mới là chuẩn mà. Vâng, nhưng mà câu đấy mà con không sai là con lên được câu 10 đó. Thế bây giờ giới thiệu mọi người xem mình là ai nào. Xin chào tất cả mọi người, mình tên là Quang. Xin chào tất cả mọi người, con tên là Quang Bình. Năm nay con gần 7 tuổi và con đến từ Vĩnh Phúc. Con học trường tiểu học Tân Dân, tỉnh Phú Thọ. Hết văn. Chuẩn. Nhưng mà vì sao rất dõng dạc bảo rằng xin chào mọi người, mình tên là, sau đấy lại suy nghĩ và bảo rằng con tên là, thế khác nhau chỗ nào mà mình sửa từ mình sang con nhỉ? Tại vì ở chỗ này thì lại có nhiều người lớn theo dõi con hơn. À thế à? Đấy, phải thế mới chuẩn. Đấy. Thế là khẩu phần ăn của mình có bình thường không? Cũng vẫn là trứng, nhưng mà vài bữa thì con cũng ăn thêm mới ruốc với xì dầu, ăn luôn cả thêm thịt băm. Thịt băm mà. Thế đi học có thường ăn trứng không? Cũng có hôm ăn trứng thì thường mới ruốc. Không, đi học ấy, học bài ấy, có ăn trứng của cô giáo không? Có. Trả bài không thuộc là ăn trứng đấy. Không phải thế. Chứ sao? Trứng là không ngỗng là hai đấy. Không, một là trứng đen với cả thịt băm. Thôi được rồi, thôi ok. Cháu vẫn chưa đi về đâu cả. Ok. Đấy, cháu vẫn chưa hiểu về chú nhá. Bây giờ này, cho các cô chú biết là hôm nay con đến đây, thử thách của con là gì? Nhận diện quốc huy. Nguồn dữ liệu cho thử thách lần này sẽ là quốc huy của 195 quốc gia và vùng lãnh thổ trên toàn thế giới. Ban giám khảo sẽ chỉ định ngẫu nhiên một quốc huy để tách thành 3 chi tiết riêng biệt. Người khiêu chiến chỉ được quan sát một trong 3 chi tiết đó và phải gọi đúng tên quốc gia, vùng lãnh thổ tương ứng của quốc huy được chọn. Chính xác cả 3 lần, thử thách thành công. Thưa quý vị là như thế này. Từ 237 quốc gia và các vùng lãnh thổ trên toàn thế giới, chúng tôi chọn ra 195 quốc gia độc lập và có một cái quốc huy rất là rõ ràng. Và từ một cái quốc huy nó có rất nhiều những cái chi tiết nho nhỏ trên đó. Chúng tôi sẽ chọn ra 3 cái chi tiết nhỏ trong một cái quốc huy đó. Mời quý vị cùng xem qua. Con mê cái này là mê cái hình nó rồi vô tình con học, hay là con mê cái môn địa lý rồi con mới học cái này? Con mê cái môn này luôn ạ. Cái môn này là môn gì? Môn quốc huy. Môn quốc huy. Môn quốc huy. Eo, trên đời mà có cái môn quốc huy. Thế bây giờ con đã nói được tiếng nước khác chưa? Chuẩn bị học tiếng Hàn. À, chuẩn bị học tiếng Hàn à? Tiếng Anh được chưa nhỉ? Con học tiếng Anh không? Dạ, con giao tiếp thì giao tiếp được, nhưng mà không học tiếng Anh nữa. À, giao tiếp được rồi nó không học nữa. Chẳng gì nữa hả? À, bây giờ giao tiếp với tôi bằng tiếng Anh xem thử xem nào. Okay, so we start with English. Okay. So, how do you feel tonight? Good. Good. Will you ask me something? Yeah, you ask me first. Yes, I do ask you first. And your hair is like a singer. My hair like a singer? What? Yeah. So what about yours? What about yours? Like a normal human. Normal human. I don't think there's a lot. So how long have you been studying English?
half-bath 2 years old to 5 years old. What, 2 years old to 5 years old? Oh, that's a long time. Accent đẹp lắm nha. Rất Mỹ á. Bạn này lợi hại đấy. Rồi, con học thuộc hết tất cả những cái này thì hết mất bao lâu? Khoảng 1 tháng. Bây giờ con chỉ cần ngó sơ là con thuộc rồi đúng không? Vâng. Ok. Thưa quý vị, bây giờ mình đánh giá nha. Trước tiên là phải hỏi anh Nam. Thưa anh, theo anh thì cái trí thông minh này của bé đó, theo anh là nó bao nhiêu phần trăm là thiên bẩm và bao nhiêu phần trăm là luyện tập ạ? Cái năng lực trí tuệ của chúng ta ai cũng thế thôi. Mỗi người trời ban cho một cái lượng nước cụ thể ở trong chiếc cốc, đấy là yếu tố bẩm sinh. Nhưng mà cái sự thành công của một con người thì không chỉ có yếu tố bẩm sinh đó. Mỗi lần mà chúng ta tham gia các hoạt động, chúng ta vượt qua những cái thử thách của bản thân mình thì nó sẽ có thêm một cái lớp váng ở trên cái cốc nước đó nữa. Thì cái năng lực trí tuệ của chúng ta ấy, nó sẽ là bằng cả cái phần nước cộng với cả những cái lớp váng do văn hóa, do trải nghiệm, do luyện tập và do vượt qua bản thân mình tạo thành. Dạ vâng. Ở Quang Bình, tôi đang nhìn thấy cả hai yếu tố đấy. Hôm nay hy vọng giọt nước tràn ly nhé. Dạ vâng ạ. Xin mời ba vị giám khảo cho em biết số điểm đánh giá về độ khó của tiết mục này ạ. Đây là 195 cây quốc huy. 5 cho anh Lê Minh Sơn. Bạn ấy còn kém vào tuổi con mình, thì bạn mới là 7 tuổi, con mình 8 tuổi, thì cùng là cái lứa trẻ, thế mình thấy bạn này quá là đặc biệt. Mời anh là Văn Sâm. Vâng, đây là người quen cũ của tôi. Chào Quang Bình. Con chào bác Lại Văn Sâm. Cậu bé này cách đây 2 năm thì tôi đã cái dịp nói chuyện với cậu ấy khi cậu mới có hơn 4 tuổi. Vâng ạ. Và hồi đấy cái môn mà cậu ấy không phải môn quốc huy mà là môn quốc kỳ, môn cờ. Bác còn nhớ là khi đó con trả lời lúc đầu nó không nói chuyện với mình bằng tiếng Việt, nó trả lời bằng tiếng Anh. 2 năm trước rồi. 2 năm trước rồi, bây giờ nó bảo nó dừng rồi đấy, nó bảo nó không, nó đủ rồi, nó dừng rồi đấy. Thì là bây giờ nó chuyển sang tiếng Hàn. Thế bây giờ bác lại hỏi, lâu lắm rồi bác mới gặp con, tại sao con lại học tiếng Hàn? Con cũng không biết. Tại vì con phải trả lời là con mê cô Harry Won chứ có gì đâu. Không. Hỏi làm gì? Chả có hợp tác gì với ban tổ chức cả. Không. Mê cái gì của Hàn Quốc mà học tiếng Hàn? Con cũng không biết được. Đôi khi là chỉ thích thế thôi đúng không? Vâng. Được rồi. Vâng, chỉ thích thôi. Đấy, thì tôi vẫn nghĩ là thích thế của thôi. Harry Won đấy. Và tôi chỉ chờ cái câu trả lời đấy thôi, bởi vì người ta nói là đi thì hỏi già mà về nhà hỏi trẻ. Trẻ con nó chân thật lắm, cho nên Trấn Thành có ép nó đến sáng nó cũng không nhận là nó vì cô Henry, cô gì nhỉ? Cô Harry Won. Cô Harry Won. Không phải là vì cô Harry Won, và vì cái sự trung thực nói thẳng của con nhá. Bác cho con 5 điểm. Trời ơi. Mỗi người có một cái tiêu chuẩn, tiêu chí nhận định về cái tiết mục này. Đôi lúc thì với một cái đứa trẻ ấy, cái việc mà đưa ra cái điểm số cao ấy, đấy là một cái cách thức để khuyến khích. Cô tóc tiên phải công tâm này. Thực sự có một cái điều làm con đánh trúng cái tâm lý của cô là cái sự dễ thương của con, nó quá là dễ thương đi. Kiềm chế là em, Đang kiềm chế là giải em. thích đây nè, tức là cái sự dễ thương của con nó làm cho cô bị phân tâm quá nhiều đi. Nhưng mà cô phải gọi là hết sức là công tâm trong cái phần thi này, là vì cô nghĩ rằng là có yếu tố là con đã học thuộc quốc huy trong vòng 1 tháng rồi, cho nên là cô cho con 4 điểm. Và chúng ta cũng đã từng có một trường hợp đó là cậu bé Thế Anh cũng có một cái niềm đam mê như vậy rồi. Vì vậy là mình cũng không phải là quá wow khi mà nghe về cái thử thách của Quang Bình. Chúng ta sẽ có thời gian dành cho bạn và sau đó chúng ta sẽ kiểm tra cái trí thông minh này của bạn. Mời con. Quang Bình trở nên thật nhỏ bé giữa nguồn dữ liệu khổng lồ trước mắt mình. Liệu cậu bé có đủ sức chinh phục thử thách của siêu trí tuệ Việt Nam? Có rất nhiều quốc gia, vùng lãnh thổ có nét tương đồng về văn hóa, nên khi lựa chọn các chi tiết trong một quốc huy có phần tương tự nhau. Điều này khiến khả năng nhận diện trở nên vô cùng khó khăn. Quốc huy là bởi vì nó phụ thuộc vào cái lịch sử của đất nước đó nữa, cho nên là có nhiều quốc huy của nước này nó lại hơi na ná quốc huy của nước khác, hay là có nhiều cái hình tượng của nước này nó lại được áp dụng hẳn vào luôn cái quốc huy của đất nước khác. Khó đấy, không đùa đâu. Ui, bây giờ dù có học thuộc thì cách mấy mà kêu cách 3 chi tiết cũng Khá là nhiều chi tiết giống nhau đúng không?
Ví dụ như là chim đại bàng xuất hiện ở trong rất là nhiều các cái quốc huy này, sư tử này, như là ngôi sao hay là chữ thập. Ngôi sao quá trời. Các bạn ấy sẽ phải có một cái năng lực nhận diện rất là nhanh và cái tốc độ xử lý thông tin rất là nhanh. Và ở đây nó khó khăn hơn ở cái chỗ là mới chỉ là một chi tiết, một phần cái chi tiết ở trên cái quốc huy đó thôi. Sự lém lĩnh và đáng yêu của Quang Bình đã phần nào chiếm được trái tim của ban giám khảo. Tuy nhiên, kiến thức và năng lực của cậu bé cũng phải đủ lớn để chinh phục được cả lý trí của họ. Galaxy Note 10 Plus Sun Aura, dấu ấn mùa lễ hội. Mỗi một quốc huy là mình lấy một chi tiết thôi. Tức là tách ra ba rồi mình chọn một trong ba chi tiết để đố bạn. Đúng rồi. Con hy vọng là con sẽ thắng để con làm bố mẹ con, ông bà con không bị buồn ạ. 3 quốc huy mà mỗi quốc huy là chọn một chi tiết, 3 chi tiết của một quốc huy. Con thưa chú chân thành, con xong rồi ạ. Úi trời ơi, ngoan quá. Đáng yêu quá luôn á. Con tôi giỏi mà ngoan thế này thì chết thật. Tôi về ở với chú đi nhá. Được không? Không, con còn phải đi học nữa chứ. À thế à? Thì về với chú cho đi học trường ngon hơn. Không. Ở với bố mẹ làm gì? Nó lại xa. Ừ rồi, nhưng mà bây giờ thế này là học thuộc chưa? Dạ con thuộc rồi. Thuộc rồi nhá. Rồi thì mời con về ghế thách thức. Trời ơi, yêu quá trời yêu. Và bây giờ lại một lần nữa mời cô tóc tiên xinh đẹp lên lựa cho tôi một cái quốc huy nào mà nó thiệt là gây nhầm lẫn giùm tôi. Gây nhầm lẫn luôn đó hả anh? Dạ vâng. Tiên có biết một chút xíu về quốc huy của Philippines. Nếu mà nhìn lướt qua thì cái con đại bàng của Hoa Kỳ và con đại bàng của Philippines, cái điều duy nhất mà chúng ta thấy rõ nhất là nó khác về cái kích cỡ thôi. Thưa quý vị, chúng tôi có 3 cái chi tiết nhỏ trên quốc huy và ca sĩ tóc tiên chọn số 2 ạ. Số 2. Vì mình nghĩ là người lớn mình phải am hiểu về lịch sử thì mình mới biết được tại sao có cái hình con đại bàng. Chú Thành mời con đoán. Mở mắt. Bình tĩnh nha. Mời con. Philippines. Hả? Philippines. Đây là quốc gia Philippines. Ủa? Sao con nhanh quá vậy? Cô chưa kịp phản ứng gì hết trơn vậy? Cái con chim nhỏ xíu chứ không phải là một cái con to như hồi nãy. Em phải mở ngoặt giải thích thêm là tại sao em chọn quốc gia Philippines này, là bởi vì á cái hình ảnh con chim đại bàng này á là nó cũng rất là tương đồng với là quốc huy của một đất nước, mà đất nước này nó có quan hệ lịch sử chặt chẽ với Philippines, đó là nước Mỹ. Tức là ở trên quốc huy của Philippines á, nếu cái này mọi người tìm hiểu thì sẽ biết rằng là có hai cái hình ảnh, đó là hình ảnh chim đại bàng và hình ảnh của con sư tử. Thì chim đại bàng là thể hiện rằng là Philippines đã từng là thuộc địa của Mỹ, cho nên là nó có cái sự giống nhau về quốc huy. Còn con sư tử là vì Philippines đã từng là thuộc địa của Tây Ban Nha, cho nên nó mới có cái sự giống nhau như vậy. Vì vậy em muốn tạo ra một cái gọi là một cái thông tin hơi nhiễu để thử thách bé, nhưng mà không ngờ là không nhiễu được. Không ngờ là em cũng hoang mang vì chưa kịp định hình thì bé đã trả lời ngay lập tức luôn. Bé nó làm sao vậy cả? Con biết thủ đô của đất nước Philippines là Manila. Rồi. Thì con biết gì về đất nước này nữa nè? Lá cờ của nước này có 4 màu ạ. Đó là màu gì? Đó là màu vàng, màu xanh lớp biển, màu đỏ và màu trắng. Chú không tin, bịt mắt lại, chơi lần nữa. Để anh. Mời chú Lê Minh Sơn. Sơn. Và
Chúng ta chọn chi tiết đi nào. Mời anh Sơn. Hình số 3. Chọn chi tiết số 3. Mời con trai. Tôi thấy là trong cái quốc huy của rất nhiều quốc gia đều có 2-3 người đứng. Để xem bạn... Monaco. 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 Monaco đúng không? Ôi. Ôi. Quang Bình là một cậu bé rất là đặc biệt, có thể gọi là dị nhân. Từ cái hình thật ra cái hình tách là hai cái không liên quan luôn ấy. Oh my goodness. Một lần nữa là tôi khẳng định là não bộ cháu bé này là chụp như máy ảnh. Mình phải nói thật là những cái chi tiết đó nó nhỏ mà khi mình tách ra, và cái hình thật thì nó không liên quan lắm. Là tại vì cái hình kia mình cảm giác nó rất là lớn, còn cái hình thật thì nó là những chi tiết nhỏ nhỏ nó đan lại với nhau, mà đôi là hai cái nó nhân đôi ra nữa. Tôi muốn cậu bé này sẽ đi đến vòng cuối cùng để chúng ta sẽ thi đấu với cái đội của quốc tế. Bởi vì là đây là một cái trường hợp rất là đặc biệt. Tôi nghĩ là như vậy. Con ơi, con biết gì về Monaco không? Nước Monaco có thủ đô là Monaco. Đúng rồi. Và đất nước đó nó ở châu Âu ạ. Đúng rồi. Châu Âu à? Vâng ạ. Với Monaco mà khó thế mà cũng biết được. Tôi không tin. Cái đấy thì dễ rồi mà. Con che lại mắt một lần cuối chứ không tin. Lần cuối cùng em sẽ mời anh Sam. Anh đã dùng kiến thức của mình. Không tin, mời anh. Lên. Trời ơi, chúng ta chọn chi tiết đi ạ. Thứ hai ạ. Thứ hai. Mời con. Solomon Island. Solomon Island. Hả? Tôi không tin. Tôi không tin. Tôi cũng không tin luôn. Cho dù đấy là ở một cái độ tuổi như thế và cái khả năng đặc biệt như thế thì tôi sẽ rất vui nếu như mà Quang Bình có thể vượt qua được mọi thử thách để lọt vào biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam. Quang Bình, làm sao mà con lại có thể làm được như vậy? Còn có cái vụ bonus xem chữ Island. Island chứ không phải là quần đảo Solomon. Thấy ghét thì Là bởi vì tôi cố tình chọn một cái nước mà nó còn lạ với rất nhiều người Việt Nam nữa. Em cũng biết nước nó tồn em tại. còn không biết nó có cái Island nữa kìa. Thế cho nên là tại sao nó lại làm được? Không phải là Iceland mà là Island. Tại vì cái chữ S trong đó là âm câm, không có đọc. Thì bạn ấy đọc rất kỹ, rất chuẩn luôn. Điều đó chứng tỏ là ngoài bên cạnh cái khả năng trí nhớ thì Quang Bình lại còn có một cái độ nhạy nhất định dành cho ngôn ngữ. Cho nên đúng, tôi đồng ý với Lê Minh Sơn. Bộ não của cậu này nó đặc biệt khác thường. Cho nên tôi sẽ rất vui nếu như trong biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam lần đầu tiên tổ chức tại Việt Nam có Quang Bình. Đúng rồi. Dã man. Câu hỏi tí xíu là tại sao cái hình ban đầu cô chọn cho con hình đại bàng đó, con nhớ không? Dạ con nhớ ạ. Thì tại sao con không nói đó là của nước Mỹ mà con lại nghĩ nó là của đất nước Philippines? Tại vì của nước Mỹ thì cái mũi tên màu bạc ạ. Ui, Trời ơi, có cái mũi tên màu bạc cơ. nó rất là giống nhau nếu mà dưới cùng một điều kiện ánh sáng. Đây, cái này. Trời đất ơi. Ủa sao nó kỳ lạ vậy luôn hả mình? Đâu, Mỹ đâu? Em nhìn một lần em còn không thấy được. Đây, Đâu show Mỹ lên coi. Đó, mũi tên bạc. Chúng ta sẽ thấy rằng là Quang Bình có cái khả năng ghi nhớ tổng thể rất là tốt. Em ấy chú ý đến từng chi tiết
năng lực nhận diện rất là nhanh và cái tốc độ xử lý thông tin rất là nhanh. Tôi không tin. Quang Bình ơi, con biết gì về Solomon nữa không? Nó ở châu Đại Dương ạ. Châu Đại Dương. Châu Đại Dương là một cái châu mà ít ai để ý nhất. Cái lĩnh vực của Quang Bình ấy, cái khả năng của em ấy ở cái độ tuổi như thế thì trên thế giới cũng không có nhiều. Chú Thành ra đề cho con nha. Một lần cuối cùng nha. Vâng. Tức quá mà. Tức bao nhiêu thì cũng không được. Người lớn hành nhỏ dễ sợ. Hiện tại con đang cảm thấy rất là tự tin ạ. Thách thức tôi ạ. Show. Ồ. Con trai ơi, con thua rồi. Chú chọn số 3. Làm sao biết được cái cuốc cái xẻng? Panama. Hả? Oh my god. Để chưa? Tâm phục khẩu phục. Giỏi quá. Thưa quý vị, Quang Bình. Tuyệt vời. Panama ở đâu con? Panama ở châu Mỹ. Xuất sắc. Chú Thành hỏi với Thành không biết đâu nè. Chưa bao giờ tôi biết. Đừng ai hỏi tôi, chưa bao giờ tôi biết. Thưa quý vị, tôi ít nghiên cứu về địa lý lắm. Xuất sắc. Thật sự chú kinh ngạc cái tốc độ thần kỳ. Nhìn báo ngay, khỏi suy nghĩ lâu. Và chắc chắn, rất chắc chắn, tự tin và có vẻ hơi thách thức. Người ra đề. Nếu mà thật sự là được đầu tư thì tôi tin là trong tương lai đất nước của chúng ta sẽ có một cái tài năng thật sự. Đây là một cái năng lực là tư duy tri giác và chúng ta sẽ là nhìn từ một cái bức tranh tổng thể. Chúng ta quan sát rất là chi tiết tất cả những cái chi tiết nhỏ của cái bức tranh tổng thể đấy. Và chúng ta nhìn thấy là ở trên những cái quốc huy này có rất nhiều hình là chim đại bàng, có rất nhiều hình sư tử, có rất nhiều những cái hình con thuyền ở một số cái quốc gia mà ở vùng vịnh đó. Thế nhưng mà làm thế nào để cho Quang Bình có thể phân biệt được những cái hình mà có thể là gần giống nhau như vậy mà lại còn ghép cặp được với cả cái quốc huy của một cái quốc gia nào, thì cái khối lượng nhớ nó lại còn khổng lồ hơn nữa. Cái điều đấy là cái điều mà tôi cũng cảm thấy là rất là ngưỡng mộ và thán phục, thậm chí còn ghen tị với cả những cái năng lực mà Quang Bình có được. Dạ em có thấy ghen tị dạ. Thưa quý vị, đối với trường quay ngày hôm nay có bố mẹ bạn đến và xin mời anh chị cùng lên sân khấu ạ. Xin chào và chúc mừng anh chị ạ. Dạ vâng. Tôi không biết điểm số là bao nhiêu, nhưng mà trước tiên là tôi phải chúc mừng cái đã, là bởi vì quá là ngoạn mục. Anh chị có phát hiện được cái điều đặc biệt ở con mình từ nhỏ hay chưa? Cái cách anh chị gò nó vào cái khuôn khổ để nó lễ độ và ngoan ngoãn như hôm nay là bằng cách nào ạ? Dạ vâng, thưa anh Trấn Thành và thưa toàn thể ban giám khảo cùng các bạn đang xem trường quay. Từ lúc còn khoảng rất là nhỏ, chưa đầy 1 tuổi thì bạn ấy đã có một cái gì đó làm cho vợ chồng cảm thấy có hơi khác các bạn nhỏ khác. Nhưng mà nhận diện rõ ràng thì có khoảng hơn 2 tuổi. Bạn ấy bắt đầu tự học tiếng Anh từ năm gần 3 tuổi. Đến năm 4 tuổi là bạn ấy đã nói thành thạo tiếng Anh. Và mình đã phải từng cho nghỉ mất 1 năm không học tiếng Anh. Vì là sợ bạn cái bộ não của bạn ấy nó phát triển mạnh quá và cái năng lượng nó lớn quá, mình không kiểm soát được. Và tự chính gia đình kiềm chế lại. Nhưng mà bạn ấy rất là đam mê với mọi thứ, từ các cái hình ảnh rồi khoa học, và hoàn toàn là do bạn tự tìm hiểu trên mạng. Wow. Và tương lai của cháu bé là hoàn toàn là nằm trong cái sự giáo dục của gia đình cũng như là của xã hội. Và bởi vì chúng ta chưa có một cái ngôi trường nào đào tạo ra những cái con người đặc biệt cả. Thưa anh, tôi muốn nói như này thôi. Tất cả những bạn trẻ này đều là những món quà của Thượng Đế.
Và để gìn giữ cái món quà này nó cực kỳ khó khăn, cực kỳ phức tạp. Nó khổ hơn những ông bố bà mẹ bình thường nhiều lắm. Thì cho tôi ngắt lời chân thành một chút. Có một cái hành động rất là nhỏ của cái đôi vợ chồng này. Đó là ông ấy cầm bàn tay bà, ông dìu bà lên sân khấu. Cái hành động đấy là đã quá đủ yên tâm với một cái gia đình có một cậu bé như này rồi. Cảm ơn anh chị. Dạ vâng ạ, rất là cảm ơn ban giám khảo và cảm ơn anh Chân Thành, cảm ơn khán giả. Và hãy cùng xem điểm số mà giám khảo khoa học dành cho Quang Bình. Xin mời. Và mời con. Quý vị và các bạn thân mến, Quang Bình, thành viên mới của Đài Gia đình siêu trí tuệ Việt Nam.